ơi cô, cô bán cho tôi 5.000 xôi không? Lấy nhiều nhiều xôi á cô. Trời ơi, có 5.000 sao tôi bán mà đã gì ông còn đòi xôi nhiều nữa. Ông mua gì kỳ vậy? À tôi đói quá, tôi còn có 10.000 rồi, tôi mua 5.000 xôi. Đói khổ gì ở đây, một gói xôi người ta 30.000 à mà ông mua có 5.000 ông đòi xôi nhiều. Sao tôi bán được? Trời đất ơi. Ô, ui, cho con một lục xôi như mọi khi. Và hôm nay cho con nhiều cái gà thảo nấm tí. Cô thông cảm bán cho tôi nha cô. Thông cảm cái gì mà thông cảm nữa, bán cái gì? 5.000 là chỉ được có hả? Cái muỗng với cái hộp thôi. Còn ông đòi mua xôi, rồi ông đòi xôi nhiều. Sao tôi bán? Bán riết chắc tôi chết luôn á. Vốn ở đâu mà để vô nữa chứ hả? Thời buổi này mà còn đi mua 5.000 như là làm công không vậy đó. Ông kia, ông đi đâu đó? Ông qua đây nè, xôi của ông. Cô thông cảm bán cho tôi rồi hả? Thôi xin gửi tiền nha cô. Có 5.000 cất giùm tôi đi. Dạ dạ, cảm ơn cô, cảm ơn cô. Đưa tới đưa lui, đưa tới đưa lui hoài. Ủa, người ta nhìn cũng khổ thế mà sao u cứ mắng nặng lời người ta thế? Khổ khổ, con ráng chịu đi chứ. Nặng lời, nói vậy là còn đỡ. Gặp người ta chửi chưa? Mua có 5.000 được bạn. Chào cô. Cậu muốn xôi gì? Cô bán con hộp xôi giống chú áo xanh hồi nãy nha. Cậu đừng có nói cậu mua hộp 5.000 giống cái ông đó nha. Không phải, tại hộp xôi của chú á có nhiều chả, nhiều thịt hơn những hộp xôi khác. Con nghĩ cũng phải 50.000 một hộp. Cô bán con một hộp nha. Một hộp xôi là 30.000. Được á, thì tôi làm mấy hộp. Vậy thôi, cho con một hộp 30 cũng được. Một hộp thôi phải không? Dạ. Rồi, đợi chút xíu. Ngộ ghê á, mua đồ mà cũng mua xôi cũng phải giống chú kia, phải giống chú này. Ha, đây, xôi của cậu đây. À. Cảm ơn cô. Cho con gửi tiền, cô khỏi thối. Hộp xôi của chú là 30.000, tôi thối là chú 70.000. Tôi bán như vậy là đã có lời rồi. Nhưng vậy cái gì? Nhưng mà con... Nhưng mà tôi nói cho chú nghe, tụi tôi buôn bán á, thật ra chỉ cần những cái tấm lòng, biết quan tâm, biết chia sẻ như chú á, là tụi tôi đủ vui, đủ hạnh phúc rồi. Có lời rồi. Cảm ơn cô. Cảm ơn cái gì? Mua rồi bán mà còn cảm ơn. Cô con đi. Love a day, gieo nụ cười. Love a day, love a day, yêu mọi người. Hạnh phúc là lựa chọn. Chọn love, chọn yêu thương, chọn hạnh phúc. Love a day, love a day, gieo nụ cười. Love a day, love a day, yêu mọi người.